Now from the top. Yeah, you fuck with some wet. Now from the top. That's some wet. 심담 대강 라이어 맞춰 샤디밀 라도 맞춰 Now I like to say oops I go Night and night probably saying bye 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 Dân châu Á đã đi vô ba, hai tay tao phi đô la. Mấy em gái phải đứng xếp hàng vì tưởng tao cháu của Tokuda. Tao chọn là One Two Three, cân khoái cứ kimochi. Dù có to có bé thân hình nhỏ. Những ai chơi TikTok mà cô bao giờ nổi 100 tim thì chào cái nào? Man bộ thiếu thứ hai. Nhìn tụi anh thật cool, lạnh như băng mà không cần cố. Nên tụi lên càng cao là như B-Ray ở trong thành phố. Bài ra bài ra bài liên tục lặp lại như một tần số. Còn bài chơi cũ của em hả mà tập Happy birthday to you. Đấy cái dùng vì trong đầu anh nghe bây giờ đây chỉ thấy mây mù. Nghe bài hát của Emily trên radio. Seseri sorry you love I love you. 널 사랑한다고 내 여자가 되어달라. Man bộ hiếu thứ hai. Nhìn tụi anh thật cool, lạnh như băng mà không cần cố. Nên tụi lên càng cao là như B-Ray ở trong thành phố. Bài ra bài ra bài liên tục lặp lại như một tần số. Còn bài chơi cũ của em hả mà tập bắt cả một thằng ngố. Tay phải cài cần số, lên tay trái đi cầm vô lăng. Nhìn tụi anh I think I'm falling in love. She said what you know about love. I got what you need. Woke up in the store and get what you want. Go ahead. You get what you please. We bout to get it on. Không phải thân đâu, có bạn trai chưa? Để đó tính sau, sao lại bắn vào tim anh? Anh đâu phải lớn đâu. Thôi nói thêm vài câu mà công lại dính nhau. Đừng con em nhiều hơn cả đường đua. Anh không đùa với sắc đẹp vì anh thường thua. Chẳng người tình lỡ, loại tình đầu tình dị sơ, tình trong dây vắng nhạt nhòa. Vào mùa trăng đó, trăng từ phương xa về như giấc mơ. Công tác gật đầu, ở như cam vắt từng câu. Mà hay là chắc cân nhắc, buổi chuyện mai gấp. Let's go. Bay vào đây nếu tôi cần rap, gấp đôi lên tay vào đây làm nhạc. Chắc bay đâu đây old school hay trap. Chắc lại chưa chịu căng tất cả. Suy nghĩ đó đâu cần phải so tài, nói đúng tư chất đâu cần hát cho dài. Có một điều thật đừng nói nhưng mà làm sai.
Em nói là người thì cũng có quyền yêu, bởi vì làm như vậy em mới có tiền tiêu. Em là bad girl trong bộ váy ngắn, ăn chơi ngoài đường không thể cháy nắng. Chỉ cần có tiền em không phân bì. You are bad girl, you like money. Think I'm falling in love. She said what you know about love. I got what you need. Ê, lấy máy bay không? Good. Bằng tình được không? Yêu anh em chẳng ngại mưa nắng vì em chẳng sợ ngược gió ngược dông. Thế giới em là bầu. Sao còn ở đây? Người ta chưa bắt em ra phát tường à? Tại sao? Bởi vì xinh đẹp là một tội. Đúng vậy, em đẹp nhất trên thế gian này. Gặp em vào thời điểm anh đang chấm tay trả lẽ. Chỉ đi. Gặp anh em ấy. Không phải thân đâu, có bạn trai chưa? Đã đã tấn sao? Sao lại bắn vào tim? Ăn ăn đâu phải lấn đâu? Thôi nói thêm vài câu mà công lại dính nhau. Đừng con em nhiều hơn cả đường đua. Anh. Are you insane like me? Been in pain like me? Bought $100 bottle of champagne like me? Just pour that motherfucker down the drain. Chút quan tâm cùng vài phút yêu thương, nếu có là yêu nhau điều đó cũng bình thường. Anh biết người theo không thiếu, hay là kén cho nên em không chịu. Dịu dàng nhỏ nhẹ và khó hiểu, người như vậy và sao nhà anh không phiêu. Hay tóc đẹp dày đẹp như shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake, whoa, you. Oh, baby, why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? Now, Gigi, baby, where are my bad girls? I know you real, but I'm realer. Certified West Coast kitty cat killer. Yeah, I kill that cat. That's why she fit. You probably think that you are better now. I'm a lucky now, lucky now, lucky now. Say, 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 hey, hey now, baby. Nhạc điệu
sĩ bọn em như là công tước. Em là người con của vùng sông nước 62 Long An chính là quê em cánh. Don't get in love, star must be boy, so zalo now. There's me.